Những gì bạn nhìn thấy đó là quá trình hình thành trái đất 4,6 tỷ năm trước. Khi trọng lực giữa những tảng đá này lại với nhau, trái đất của chúng ta được hình thành. Nhưng lúc này trái đất rất nóng, không có bề mặt cứng, chỉ có khuôn mặt rộng lớn. Nhiệt độ thậm chí còn vượt quá 1.200 độ C. Khoảng 4,5 tỷ năm trước, một hành tinh tên là Theia đập vào trái đất với tốc độ 15 km/giây. Sóng xung kích nhanh chóng lan rộng, một lượng lớn các mảnh vỡ được phun vào không gian, cuối cùng hình thành mặt trăng. Vì vụ va chạm này làm cho tốc độ quay của trái đất trở nên rất nhanh, mỗi ngày chỉ có 6 tiếng. Sau đó với ảnh hưởng của lực thủy triều mặt trăng làm cho tốc độ quay của trái đất bắt đầu giảm, dung nham trên bề mặt cũng dần lặn đi. Khoảng 4 tỷ năm trước, một sao chổi chứa nước lại đâm vào trái đất. Và cũng chính vì vụ va chạm này mang đến cho trái đất một trận mưa lớn 3 triệu năm. Từ đây trái đất trở thành một hành tinh biển xanh. Khoảng 3,7 tỷ năm trước, sự sống đơn bào đầu tiên ra đời. Sau đó vi khuẩn lam trong đại dương bắt đầu học quang hợp, đi vào sự sinh sản và phát triển bùng nổ. Điều này giải phóng một lượng lớn oxy và khí quyển. Trái đất bắt đầu có sự sống. Khoảng 1 tỷ năm trước, nhiệt độ trái đất giảm đột ngột và trải qua một thời gian dài, hàng chục triệu năm thời kỳ băng hà, làm cho sự sống một lần nữa bị gián đoạn. Trái đất trở thành một quả cầu tuyết. Hàng ngàn năm sau, rất nhiều vụ phun trào núi lửa làm cho trái đất ấm dần và một lần nữa tạo điều kiện cho sự sống. 500 triệu năm trước, sự tiến hóa đã thay đổi rất nhiều. Sự bùng nổ của kỷ nguyên Cambrian, vô số động thực vật bắt đầu ra đời. 200 triệu năm trước, các loài thống trị trái đất trong 130 triệu năm, khủng long xuất hiện. 65 triệu năm trước, một tiểu hành tinh có đường kính 10 km đâm vào trái đất. Sức nổ của nó tương đương với 1.000 tỷ tấn bom hạt nhân TNT. 99% sinh vật đã chết trong vụ va chạm. Cũng chính vì sự kiện này để cho con người có cơ hội bứt lên vũ đài trái đất. Cuối cùng 2 triệu năm trước, người Homo sapiens đầu tiên xuất hiện và tiếp tục phát triển trong hàng triệu năm tới. Với bộ não phát triển và tay chân linh hoạt, cuối cùng làm cho con người đứng lên đỉnh chuỗi thức ăn của trái đất và thống trị cả trái đất. Đây là một con hải mã bị buộc phải nhảy khỏi vách đá. Băng là nhà của hải mã, và do sự nóng lên toàn cầu dẫn đến nhà của chúng đang dần biến mất. Đây là một con gấu Bắc Cực nhỏ đi theo mẹ, vì mẹ không nhúc nhích cho nên nó cũng không dám động đậy, nếu không rất có thể lại đói. Đây không phải là trò chơi. Thực ra là gấu Bắc Cực cần phải ở trên sông băng dốc mới có thể săn mồi, nhưng do sự nóng lên toàn cầu khiến băng trở nên rất phẳng. Muốn đến gần con mồi, nó phải di chuyển rất chậm. Và hải cẩu con nhìn thấy gấu Bắc Cực bất lực gọi mẹ. Nhưng mẹ hải cẩu vì nhìn thấy gấu Bắc Cực không bao giờ dám đến gần. Nó hy vọng đứa bé có thể tự trốn trong nước. Gấu Bắc Cực từ từ đến gần, mẹ hải cẩu cũng ngày càng bối rối. Con hải cẩu con cuối cùng cũng nhảy xuống nước. Mặc dù điều này là may mắn cho hải cẩu, nhưng đó là một bất hạnh cho gấu Bắc Cực. Mẹ con gấu Bắc Cực không có thức ăn, cuối cùng sẽ chết đói. Với sự nóng lên toàn cầu, mỗi năm băng ở Bắc Cực ngày càng tan chảy, thời gian cho gấu đi săn cũng ngày càng ngắn. Chúng phải dự trữ thức ăn càng sớm càng tốt. Cuối cùng nó cũng bắt được khi mẹ hải cẩu trở lại băng, phát hiện con mình đã mất từ lâu rồi. Trước đây khi băng vẫn còn dốc, hải cẩu sẽ thấy tổ trên băng, cho đàn con làm nơi trú ẩn khỏi gấu Bắc Cực. Nhưng bây giờ băng quá phẳng, mẹ hải cẩu chỉ có thể để con trên băng, bằng cách để con mình gặp nguy hiểm. Ngày nay ở Bắc Cực, băng bao phủ ít hơn 40%. Nhiệt độ gần vòng Bắc Cực thậm chí còn lên tới 32,5 độ. Với tốc độ này, không lâu đâu, tất cả các sông băng ở Bắc Cực sẽ tan chảy. Điều này khiến nhiều loài động vật trở thành vô gia cư, và hàng trăm con hải mã trên bãi biển cuối cùng cũng bị dồn vào đường cùng. Đáng lẽ chúng phải ở trên bãi biển, bây giờ băng đã hết, nhà của chúng cũng không còn. Khi chúng tụ tập lại, một số đang tìm kiếm gia đình, một số cần đi kiếm thức ăn, nó phải trèo qua đồng loại của mình, sẽ có một vụ giẫm đạp lớn, thậm chí có thể đánh nhau,
cuối cùng gây thương vong. Một con gấu Bắc Cực đi vào bờ nhưng không tấn công Hải Mã đang hấp hối, mà là nhẹ nhàng vỗ nhẹ, như thể đang cố gắng trao đổi. Gấu Bắc Cực từng được coi là kẻ thù tự nhiên cũng bắt đầu an ủi lẫn nhau. Và phía bên kia của ống kính, khi sông băng tan chảy khiến Hải Mã bị mắc kẹt trên vách đá, để kiếm ăn chỉ có thể nhảy khỏi vách đá mới có thể có được một cơ hội sống sót. Nhiếp ảnh gia đau buồn che miệng, nhưng họ cũng không thể làm gì được, chỉ có thể dùng máy ảnh ghi lại Hải Mã, khoảnh khắc sống sót cuối cùng. Bộ phim tài liệu tần số cao 9,8 điểm này, thuyền trưởng hoàn toàn bị sốc sau khi xem. Hành tinh của chúng ta thật bí ẩn và đẹp đẽ, lại cứng rắn và mạnh mẽ như vậy, là chủ nhân của trái đất. Những gì chúng ta đã làm cũng ảnh hưởng nó rất nhiều. Số phận của vô số sự sống, chúng ta có thể lựa chọn cứu, cũng có thể lựa chọn hủy diệt. Hy vọng chúng ta có thể chung tay để bảo vệ trái đất này.